Nam Mô A Di Đà Phật. Trong dòng chảy vô tận của cuộc đời, có những điều không thể nhìn bằng mắt, không thể đo bằng cân, không thể tính bằng tiền. Đó là những điều thiện lành mà con người âm thầm gieo trồng, lặng lẽ vun đắp mà không cầu danh, chẳng đợi báo đáp. Nhà Phật gọi đó là âm đức, một loại phước báo vi diệu. Hôm nay chúng ta cùng ngồi lại bên nhau trong tĩnh lặng của nội tâm để lắng nghe lời Phật dạy, để hiểu về âm đức là gì, vì sao người tu học, người sống giữa đời thường cũng cần tích lũy thứ công đức này cho một đời an lành, cho muôn kiếp thiện duyên tiếp nối. Trong giáo lý nhà Phật có hai loại công đức thường được nói đến, đó là hiển đức và âm đức. Hiển đức là những việc thiện được nhiều người biết đến, ví dụ như xây chùa, in kinh, ấn tống, bố thí công khai, làm từ thiện có truyền thông. Còn âm đức là những việc thiện được làm trong âm thầm, không phô trương, không mong cầu người khác biết, không cầu được ghi công. Người có âm đức là người làm việc thiện mà không phô bày, không khoe khoang, không mong ai biết đến, chỉ cầu cho chúng sanh được lợi lạc, cho nghiệp xấu tiêu tan, cho tâm mình được thanh tịnh hơn mỗi ngày. Âm thầm gieo hạt phước duyên, không mong báo đáp, chẳng phiền khen chê, như dòng suối mát đêm hè chạy qua bóng tối nhẹ về nhân sinh. Có người làm việc thiện mà cầu danh, khoe khoang để người đời ca tụng, đó là hiển đức. Còn người làm việc thiện âm thầm, không ai biết đến, không cầu gì ngoài lòng từ bi, đó chính là âm đức, là nền móng bền vững của phước báo chân thật. Trong kinh Thiện Ác Nhân Quả, Đức Phật dạy rằng người có âm đức tuy chưa thấy phước báo đến liền, nhưng trời đất đã ghi nhận, quỷ thần đều kính trọng. Âm đức như hạt giống gieo vào lòng đất, ban đầu tưởng như không thấy gì, nhưng tháng năm trôi đi, mầm sống lớn lên, che chở ta qua những tai ương, chuyển hóa cả những ác nghiệp mà mắt trần không thể nhìn thấu. Gieo nhân lành chẳng cần ai thấy, mầm thiện kia mọc giữa tâm hiền, một đời lặng lẽ không oán trách, đổi lấy yên vui giữa nghiệp duyên. Có những người làm bao việc thiện mà vẫn gặp trắc trở, là vì chưa đủ âm đức. Có những người chẳng nói nhiều, chẳng ra mặt giúp ai, nhưng tai qua nạn khỏi, phúc lộc tự đến, đó là người tích được âm đức từ nhiều đời nhiều kiếp trước. Cuộc sống không chỉ có ánh sáng, nơi không ai nhìn thấy, không ai vỗ tay, không có máy quay, không có tiếng ca tụng, đó mới là nơi ta được thử thách thật sự về thiện tâm. Có những người dọn rác lặng lẽ trên đường, giúp người nghèo âm thầm không để tên, nhẫn nhịn lời chửi bới, tha thứ cho những người xúc phạm mình mà chẳng kể cho ai nghe, đó là âm đức lớn lao. Một lời nhịn muôn điều yên, một lần chịu thiệt phước liền theo sau. Ai hay âm đức nhiệm màu, như dòng nước ngọt chảy sâu trong lòng. Khi ta sống giữa đời mà vẫn giữ được lòng từ, hành động thiện, không chấp nhặt, không phản ứng sân si, là lúc âm đức của ta lớn dần. Người có âm đức, cả trời đất đều bảo hộ. Có âm đức, tai họa đến rồi cũng qua, oan nghiệp đến rồi cũng hóa giải. Dù không thấy liền, nhưng phước báo đó sẽ hiện lộ khi đủ duyên. Có nhiều người hỏi rằng, vì sao tôi tu mà vẫn khổ, niệm Phật mà vẫn lận đận? Đó là vì âm đức chưa đủ sâu, chưa đủ dày. Niệm Phật là gieo duyên về Tây Phương, nhưng âm đức là gốc rễ cho thân tâm đời này được sự bình an. Không có âm đức, dù niệm Phật cũng khó giữ được tâm thanh tịnh giữa trần ai nhiều cám dỗ này. Một đời tích đức chẳng ai hay, phước báo như mây đến nhẹ bay. Khi nguy khó mới hay nhân thiện, một lòng chánh niệm chuyển đọa đầy. Giúp người mà không cần người biết, nhường đường cho người già, nhặt một mảnh chai giữa lối đi, nở một nụ cười khi người khác cau có, lặng lẽ bỏ qua lỗi lầm của người thân. Những điều đó tuy nhỏ bé, nhưng là gốc của âm đức. Một việc nhỏ nhưng lòng không nhỏ, một hành vi gieo phước muôn nơi, cứ âm thầm như nước mưa rơi mà tưới mát cả vùng tăm tối. Người có âm đức không tranh hơn thua, không khoe cái gì của mình,
không hả hê khi người khác vấp ngã. Họ giữ lòng khiêm cung, sống như bóng đêm, lặng mà thấm sâu. Đức Phật dạy rằng người sống với tâm khiêm hạ, không phô trương việc thiện, phước báo như sông ngầm mãi không cạn. Khi bạn tha thứ cho người khác, bạn không yếu đuối, bạn đang mạnh mẽ. Khi bạn nhịn một câu mắng, bạn không thua thiệt, bạn đang tích âm đức. Âm đức lớn nhất đôi khi nằm trong sự nhẫn nhịn mà không một lời than vãn. Nhẫn một lời, tâm được yên, bao dung một kiếp nghiệp liền tiêu tan. Âm thầm tích đức không khoe, trời cao tự biết chớ hề lo chi. Ngay cả khi tu học, niệm Phật, trì kinh, nếu ta khoe mình giỏi, mong người khác khen mình, mong đời biết ta tu, thì đó là tâm hiển, không phải âm đức. Niệm Phật với tâm chân thành, khiêm hạ, lặng lẽ, đó là đang tích âm đức cho đời này và nhiều đời sau. Hiển đức có thể giúp bạn nổi tiếng, có danh vọng trong một đời, nhưng âm đức giúp bạn giữ được bình an trong nhiều đời. Người không có âm đức, dù có danh tiếng, sớm muộn cũng phải rơi vào tai họa. Còn người có âm đức, dù âm thầm sống giữa đời, trời cao vẫn âm thầm mở lối cho an lành. Người tích âm đức có một đặc điểm rất đặc biệt: tâm họ nhẹ nhàng, mắt họ hiền hòa, và khi tiếp xúc với họ, ta thấy lòng mình yên tĩnh lại. Họ không nói nhiều về việc thiện, nhưng từ khí chất đến từ hành xử đều tỏ ra năng lượng thiện lành. Thực ra, âm đức là căn gốc của phước báo vững bền, cũng giống như một cây cổ thụ, rễ càng sâu cây càng sống lâu. Người có âm đức thì khi phước hữu hình hết, vẫn còn đức mà sinh phước mới. Còn người chỉ biết cầu danh, làm thiện chỉ để cầu tiếng khen, thì khi nhân duyên tan, phước ấy cũng theo gió mà bay đi. Kính thưa quý vị và các bạn, có những điều ta làm hôm nay sẽ trở thành bóng mát cho ngày mai. Có những âm đức ta tích lũy hôm nay sẽ trở thành ngọn đèn dẫn lối ta trên con đường sinh tử. Nếu bạn còn đang sống một đời âm thầm, nếu bạn đã từng giúp người khác không ai hay, nếu bạn đã từng im lặng nhẫn nhịn khi bị hiểu lầm, nếu bạn từng khóc một mình mà vẫn cầu cho người khác được bình an, thì xin chúc mừng bạn. Bạn đang đi trên con đường tích lũy âm đức, con đường tuy âm thầm nhưng sáng chói trong mắt Phật và trời đất. Hãy tin rằng dù không ai biết nhưng trời đất biết, dù không ai ghi công nhưng nghiệp lành vẫn âm thầm trổ hoa. Làm người xin sống nhẹ nhàng, âm thầm tích đức gieo ngàn thiện duyên. Đừng mong tiếng tốt vang tên, mà mong ánh sáng vạn nguyên tâm hồn. Cảm ơn quý vị đã cùng lắng nghe bài pháp thoại hôm nay với tất cả tấm lòng và sự tĩnh lặng. Nếu bài chia sẻ hôm nay gieo vào lòng quý vị một hạt giống tỉnh thức, một niềm tin vào con đường thiện lành, thì đó chính là niềm hoan hỷ lớn nhất. Chúc quý vị luôn bình an, nhẹ nhàng, sống giữa đời bằng tâm sáng và không quên tích lũy âm đức mỗi ngày, để một đời an lạc, đời sau nguyện được vãng sanh về Tây Phương Cực Lạc. Nam Mô A Di Đà Phật.